Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau 30 ngày trời nắng nóng kéo dài, bầu trời cuối cùng cũng bắt đầu mưa nhỏ lấm tấm. Mọi người đều vui mừng khôn xiết. Nhưng không ai ngờ rằng cơn mưa này sẽ kéo dài suốt một năm. Cuối cùng cũng có mưa, mát mẻ, nhưng ngày lạnh này cũng không quá lạnh. Tiếp tục tắm nắng thôi, những người trú mưa ở cửa siêu thị vui vẻ hớn hở. Có người thậm chí nhảy ngay vào nước. Thoải mái tận hưởng cảm giác mát mẻ hiếm có. Tôi cầm một túi thịt lợn đi ra khỏi siêu thị. Nhìn ra ngoài, mưa càng lúc càng lớn, nhăn mặt lại. Tôi không phải là người không thích mưa. Sau bao ngày nắng nóng, tôi cũng sắp bị nướng chín rồi. Mưa thật là tốt, chỉ là tôi có chứng sợ mưa. 3 năm trước, tôi đã lái xe vào một vùng nông thôn và bị ngập nước 2 ngày. Chắc nước đã ngập đến thắt lưng nữa thì tôi bị đuối nước, sau đó tôi bị ám ảnh bởi nước. Ngay cả khi thấy mưa cũng cảm thấy lo sợ. Tôi lấy điện thoại ra xem dự báo thời tiết. Từ hôm nay, nhiệt độ sẽ dần giảm xuống. Không còn cái nóng 43,5 độ nữa. Thay vào đó là nhiệt độ thoải mái khoảng 33 độ. Đây là tin tốt. Nhưng theo sau đó là mưa kéo dài. Trong một tuần tới, sẽ có mưa liên tục. Đôi khi là vào buổi sáng, đôi khi là vào buổi tối. Hầu hết là mưa nhỏ hoặc mưa vừa. Tôi thở dài. Quay lại siêu thị chuẩn bị tích trữ đồ. Trước đây, khi trời nóng, tôi không tích trữ đồ nhiều. Nhưng bây giờ mưa liên tục, tôi không muốn ra ngoài nữa. Vì vậy tôi chuẩn bị tích trữ đủ đồ ăn, để đảm bảo tôi không phải ra ngoài trong một tuần. 10 hộp bò bít tết, 12 cân cánh gà đông lạnh, 3 túi há cảo, 4 túi bánh trôi. Đây là những món tôi yêu thích. Ngoài ra, tôi còn mua một túi lớn cà chua và khoai lang. Và một thùng cháo tám bảo và một thùng mì ăn liền. Dù sao thì những thứ này cũng đủ cho tôi ăn cả tuần. Tiết kiệm một chút là có thể ăn cả tháng. Mua xong đồ đạc, tôi về nhà. Tôi sống trong một khu dân cư ở đảo nhỏ. Nhà không lớn, 90 mét vuông, nằm ở tầng 3. Sau khi mang đồ về nhà, mưa có vẻ còn lớn hơn. Tiếng mưa rơi lộp bộp vào cửa sổ, như thể có thể làm vỡ cửa sổ bất cứ lúc nào. Ngoài trời mờ mịt. Những người trước đó đang vui mừng dưới mưa, chắc hẳn đã về nhà để tránh mưa. Tôi kéo rèm lại, gọi điện cho bố mẹ. Họ ở quê trên núi. Cơn mưa lớn cũng ảnh hưởng không nhỏ đến họ. Cả nhà à, lưu ý an toàn nhé, cơn mưa này thật mạnh. Càng lúc càng lớn. Mưa có sức mạnh lớn. Bố tôi dặn dò tôi trong điện thoại. Ông đã nhiều năm không thấy cơn mưa to như vậy. Bố, các bạn mới phải chú ý an toàn đấy. Ở đây sẽ không sao đâu. Gần đây tôi cũng không ra ngoài. Các bạn cũng đừng ra ngoài làm ruộng. Tôi cũng dặn dò lại bố. Bố tôi liên tục trả lời được, rồi lại dặn tôi nếu bị ngập nước thì chạy lên chỗ cao. Chạy lên mái nhà. Bố tôi biết tôi sợ mưa, nên ông đã chuẩn bị trước một cách thái quá. Tôi muốn cười và gật đầu cho qua. Rồi cúp điện thoại. Tôi tắm một cái tắm nóng, rồi ngủ thiếp đi. Khi tỉnh dậy, đã là 7 giờ sáng. Ngoài trời vẫn là gió bão mưa lớn. Vô số hạt mưa như viên đá ném vào cửa sổ. Mưa vẫn chưa ngừng. Và vẫn là mưa lớn. Theo lý thuyết, một cơn mưa lớn sẽ không kéo dài lâu. Nhiều cơn mưa chỉ kéo dài nửa giờ. Dự báo thời tiết cũng đã nói, cơn mưa hôm nay sẽ đến vào buổi tối. Sao mà sáng sớm đã mưa lớn thế này? Tôi đứng cạnh cửa sổ nhìn ra ngoài, phát hiện ra tôi không thể nhìn rõ khu dân cư nữa. Nước mưa và sương mù quá nhiều, ánh sáng từ tòa nhà đối diện cũng mờ mờ. Không thể nhìn rõ, mưa lớn quá. Lúc này, ban quản lý gửi thông báo trong nhóm. Kính gửi các chủ nhà quý mến, hiện nay, cơ quan khí tượng đã phát cảnh báo mưa lớn màu đỏ. Vui lòng hạn chế ra ngoài. Nhớ đóng cửa sổ cẩn thận, để tránh những thiệt hại không đáng có. Cảnh báo mưa lớn màu đỏ có nghĩa là trong vòng 3 giờ, lượng mưa sẽ đạt trên 100 mm. Lượng mưa này thật sự rất lớn. Các cơ quan chức năng cần phải chuẩn bị tốt công tác ứng phó, khẩn cấp và cứu hộ. Tất cả các công việc ngoài trời phải ngừng lại. Nhóm chat rất đông vui, nhưng mọi người không hoảng loạn. Một số người thậm chí còn đùa rằng mưa cứ kéo dài vài ngày nữa đi. Mát mẻ, đến ngày hôm sau mưa vẫn chưa dừng. Chủ nhà không còn vui nữa. Quá vô lý, từ hôm kia đến nay vẫn mưa lớn như vậy, lắc đường vào tầng 3 đã gần bị ngập rồi. Ai có xe để ở tầng 3 thì mau rời đi. Hôm nay chẳng thể đi mua rau được. Nếu mưa không ngừng,
Nhà tôi không có rau để ăn rồi. Tôi không tham gia vào cuộc thảo luận, chỉ đi kiểm tra cửa sổ. Xác nhận đã khóa kỹ rồi mới yên tâm. Vì tôi đã tích trữ khá nhiều đồ, nên tạm thời không lo vấn đề thức ăn. Tôi không tin mưa có thể kéo dài cả tuần. Tuy nhiên, mưa thật sự kéo dài cả tuần. Mỗi sáng tôi thức dậy đều thấy mưa chưa tạnh. Và cơn mưa không hề giảm bớt, vẫn duy trì ở mức cảnh báo mưa lớn màu đỏ. Cửa sổ của tôi bắt đầu rung lắc. Nước mưa đã thấm vào khe cửa. Điều này thật sự khiến tôi lo sợ. Bố mẹ tôi gọi điện mấy lần hỏi thăm tình hình. Tôi chỉ có thể nói không sao, mọi thứ đều ổn. Thực ra tôi cảm thấy không ổn chút nào. Liên tiếp 7 ngày, dù là ban ngày hay ban đêm, mưa vẫn không ngừng. Chúng tôi, thành phố Ngọc Thành, đã lên hot search. Tuy nhiên, các thành phố khác cũng có hot search, bởi vì những nơi có mưa không chỉ có thành phố Ngọc Thành. Ngọc Thành chỉ là một trong những người may mắn đầu tiên. Tôi đã cố tình tìm kiếm thông tin liên quan, phát hiện ra ở châu Âu, Đông Nam Á và Bắc Mỹ cũng đã bắt đầu có mưa liên tục. Thật bất thường. Trong khi xem nhóm chat, chủ nhà đã bắt đầu giúp đỡ lẫn nhau. Ai có khoai tây thì có thể đổi lấy mì ăn liền. Ai có thịt lợn thì có thể đổi lấy rau. Kho dự trữ của tôi vẫn còn nhiều. Dù sao thì những ngày qua tôi ăn rất ít, cũng không nấu nướng nhiều. Tủ lạnh có khá nhiều thịt. Còn kiên trì thêm một tuần nữa thì không vấn đề gì. Nhưng nếu sang tuần sau, thành phố Ngọc Thành này sẽ tôi lại ra cửa sổ xem tình hình bên ngoài, vẫn không thể nhìn rõ. Tôi thậm chí không nhìn thấy hồ nhân tạo nữa. Ban quản lý lại gửi thông báo trong nhóm. Thông báo khẩn. Các chủ nhà ở tầng 1 vui lòng chuyển đồ đạc kịp thời. Hiện tại khu dân cư đã bị ngập lụt diện rộng. Nước mưa có thể sẽ lên tới tầng 1. Khi thông báo này được gửi đi, mọi người đều hoảng sợ. Tầng 1 sẽ bị ngập sao? Chắc chắn tầng hầm đã trở thành một cái hồ rồi. Khu dân cư của chúng tôi tuy địa thế không cao, nhưng cũng không đến mức bị ngập như vậy, không thể nào. Nếu khu dân cư đã bị ngập sau một tuần mưa lớn, thì nơi nào cũng có thể bị ngập. Tôi vừa gọi điện thoại cho đội cứu hỏa, nhưng đã không liên lạc được. Mọi thứ đang rất hỗn loạn. Nghe nói vùng ngoại ông phía đông đã thành biển rồi. Chắc chắn là sông Dương Tử sắp vỡ đê rồi. Không thể nào, liệu chúng ta sẽ bị ngập hết sao? Sau 30 ngày trời nắng nóng kéo dài, bầu trời cuối cùng cũng bắt đầu mưa nhỏ lấm tấm. Mọi người đều vui mừng khôn xiết. Nhưng không ai ngờ rằng cơn mưa này sẽ kéo dài suốt 1 năm. Sau thông báo khẩn của ban quản lý, tôi không thể nào bình tĩnh được. Lương thực còn đủ dùng một thời gian, nhưng tôi thật sự sợ nước sẽ ngập đến tầng 3. Tôi nhớ lại lời của bố. Nếu bị ngập thì chạy lên tầng cao. Có lẽ cái bóng ma tâm lý hồi trước quá nặng nề. Tôi thật sự đã chạy lên tầng cao nhất. Tòa nhà của chúng tôi có tổng cộng 31 tầng. Tôi lên thang máy đến tầng cao nhất. Nhìn một lượt qua 6 căn hộ ở đây. Trong 6 căn hộ, có 5 căn đã bán đi, chỉ còn lại một căn cuối cùng bỏ trống. Nhưng cửa đã được lắp lại rồi. Cửa chưa dán giấy phép thi công. Tôi thử mở cửa. Dĩ nhiên là không mở được, đành phải quay lại tầng 3. Nhìn ra ngoài, mưa gần như đã ngừng. Tối hôm đó tôi không ngủ ngon, cứ lờ đờ mãi. Trong đầu tôi luôn hiện lên cảnh tượng mình bị ngập nước trong xe. 7 giờ sáng tôi tỉnh dậy. Lạ thay, tôi không nghe thấy tiếng mưa, bên ngoài vẫn mờ mịt. Nhưng mưa đã ngừng. Tôi vui mừng khôn xiết. Liệu thảm họa đã qua? Tôi có thể yên tâm rồi chứ? Nhưng khi lên mạng xem, tôi phát hiện vẫn còn nhiều nơi trên cả nước đang mưa. Một số nơi vốn ít mưa cũng đang mưa lớn. Lại xem tin quốc tế, tim tôi thắt lại. Thủ đô Ấn Độ đang đối mặt với cơn mưa lớn chưa từng có trong 100 năm. Khu ổ chuột rộng lớn bị ngập. Mưa lũ đã tràn vào hệ thống tàu điện ngầm Núi Iốc và đã xảy ra vụ tai nạn chết người nghiêm trọng nhất trong 30 năm qua. Những tin tức này mang theo một không khí tận thế. Tôi nhíu mày nhìn ra bầu trời ngoài cửa sổ. Ngoài trời vẫn chỉ là một màu xám trắng, không thể nhìn thấy gì. Mưa thật sự đã dừng rồi sao? Hay chỉ là tạm ngừng một chút? Chiều hôm đó khu dân cư của chúng tôi đã dần dần ổn định. Siêu thị trong khu dân cư đã mở lại. Mưa không đến nữa, nhưng bầu trời vẫn u ám. Nỗi sợ mưa khiến tôi phải suy nghĩ nhiều hơn. Sau một lúc phân vân, tôi mang giày mưa vào, chạy nhanh đến siêu thị. Siêu thị khá đông, nhưng đa số là trẻ con. Điều này chứng tỏ không ai có ý định tích trữ đồ. Mọi người vẫn muốn ra chợ mua rau. Họ nghĩ mưa đã dừng rồi. Tôi không trì hoãn nữa. Tôi bắt đầu thực sự tích trữ đồ. Hơn 100 đôi cánh gà, đùi gà, 50 gói xúc xích,
10 hộp bánh quy, 12 hộp bánh mì, 2 hộp nước khoáng. Ngoài ra tôi còn mua đèn pin, pin sạc dự phòng và các vật dụng phòng ngừa mất điện. Nhân viên siêu thị đều ngạc nhiên. Tôi cũng chẳng quan tâm, mỗi chuyến đi tôi đều chuyển hết đồ về nhà. Như vậy, tôi có thể tiết kiệm ăn uống, dư sức sống trong 2-3 tháng. Nhà tôi còn một túi gạo to, nếu không bị mất điện thì cũng sẽ dùng lâu. Sau đó tôi lại đến hiệu thuốc mua một ít thuốc. Dù tôi có sốt hay tiêu chảy, cũng có thuốc để chữa trị. Tất nhiên, tất cả những thứ này vẫn không giúp tôi cảm thấy đủ an toàn. Điều tôi sợ nhất vẫn là nước ngập. Tầng 3 quá thấp. Tôi cũng đã có kế hoạch. Liên lạc riêng với một người trong nhóm chủ nhà. Anh ấy đã mua nhà trong tòa này, nhưng sống ở nơi khác. Mỗi 2-3 năm mới về một lần. Nhà anh ấy ở tầng 311. Căn 3102 thường cho thuê. Anh ấy cũng thường đăng tin cho thuê trong nhóm. Nhờ chúng tôi giúp tìm khách. Tôi trực tiếp bảo anh ấy: tôi đã tìm được khách rồi, cho tôi 200 đồng tiền bar, tôi sẽ làm môi giới. Anh ấy vui vẻ đồng ý, nói giá thuê là 3.500 một tháng, thuê tối thiểu 3 tháng. Chìa khóa sẽ được giao cho tôi qua ban quản lý. Chúng tôi sẽ giao tiền và nhận chìa khóa. Ban quản lý cũng đã cử người giao chìa khóa cho tôi. Tôi bắt đầu chuyển đồ. Lên xuống nhiều lần. Chuyển hết tất cả đồ đạc vào căn 3102. Trên đường gặp một vài chủ nhà. Họ hỏi tôi đang làm gì. Tôi trả lời, chuyển đồ cho hàng xóm trên lầu để đổ lấy tiền. Họ không hỏi thêm gì. Cuối cùng đến 9 giờ tối tôi đã chuyển xong. Tôi mệt đến mức gần như kiệt sức. Mới thở phào nhẹ nhõm, tiếng động lộp bộp vẫn liên tục vang lên. Mưa như những viên bi mạnh mẽ đánh vào cửa sổ. Tim tôi chùn xuống, nhìn ra ngoài cửa sổ, thấy mưa rơi như chút nước, giống như những xúc tu của ác quỷ vươn về phía mặt đất. Lại mưa rồi. Cơn mưa càng lúc càng mạnh. Mặc dù tôi đã chuẩn bị kỹ lưỡng, nhưng tôi vẫn không khỏi rùng mình. Cả khu dân cư hỗn loạn. Chỉ một lúc trước, những chủ nhà đang đi bộ dưới lầu vội vã chạy về nhà. Mọi người trong mưa như những con kiến đang vật lộn. Ban quản lý đã phát thông báo ngay lập tức, yêu cầu mọi người không ra ngoài, đóng cửa sổ cẩn thận. Các chủ nhà trong nhóm đều than thở. Mưa lại đến rồi. Không phải khí tượng đã nói không mưa sao? Cuối cùng tôi cũng giành được một ít thịt. Vừa rồi tôi đã lái xe về nhà nhưng không biết bị rơi đâu rồi. Nước trong gaza vẫn chưa rút. 6 giờ, hết rồi. Gaza của khu dân cư chúng tôi bị ngập rất nặng. Lẽ ra hôm nay mưa đã ngừng rồi. Ban quản lý đang làm việc chăm chỉ để thoát nước, nhưng lại bắt đầu mưa lớn. Cơn mưa lớn này, dù chỉ mưa một ngày, tầng 1 chắc chắn sẽ bị ngập, không ngoài dự đoán của tôi. Cơn mưa lớn kéo dài đến tận 2 giờ sáng. Giữa tiếng mưa ầm ầm là tiếng chửi bới của mọi người. Mặc dù yếu ớt nhưng không thể bị tiếng mưa che lấp. Đó là tiếng từ tầng 1, tôi ở tầng 311 cũng có thể nghe thấy. Có thể thấy có bao nhiêu chủ nhà đang chửi bới. Tầng 1 chắc chắn đã bị ngập. Tiếng ồn trong hành lang cũng rất lớn. Rõ ràng là chủ nhà tầng 1 đang chạy lên trên. Chủ nhà các tầng khác đều mở cửa ra ngoài giúp đỡ. Nhanh chóng xuống giúp đỡ. Đừng để người bị ngập chết. Họ không nghi ngờ gì là người tốt. Sau 30 ngày trời nóng nực, cuối cùng trời cũng mưa lất phất. Mọi người đều vui mừng. Nhưng không ai ngờ rằng cơn mưa này sẽ kéo dài suốt 1 năm. Nghe tiếng ồn trong hành lang không dứt. Tay tôi cầm chặt nắm cửa, không thể kiểm soát được cơn run. Tôi muốn đi giúp họ, nhưng tiếng mưa điên cuồng đập vào cửa sổ, làm tôi không thể bình tĩnh được. Lúc này cổ họng tôi khô rát, không ngừng thở dốc. Tim đập thình thịch. Tai tôi ù đi. Một lúc tôi không phân biệt được là tiếng mưa hay là tiếng tim đập của tôi. Không biết đã qua bao lâu, tôi mới buông tay ra, tay đã cứng ngắc và run rẩy. Quay lại phòng ngủ, tiếp tục theo dõi tin tức trên khắp đất nước. Hiện tại, nhiệt độ đã tăng vọt, bởi vì hầu hết các thành phố trên toàn quốc đều đang mưa. Nhiều nơi giống như Ngọc Thành của chúng tôi, mưa rồi ngừng rồi lại mưa. Tin nóng đầu tiên là dự báo của các chuyên gia. Cơn mưa lớn trên toàn quốc gây ra lũ lớn tại hạ lưu sông Dương Tử, một trận lũ trăm năm có một. Ngoài ra, độ nóng của Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu cũng rất cao. Chẳng hạn như thành phố Ma Đô, sân bay phố Đông của Ma Đô hoàn toàn bị ngập.
Lũ lụt đã tràn vào cửa sông Dương Tử và nhiều khu vực như Bảo Sơn, Kim Sơn bị tê liệt diện rộng. Thủ đô cũng không khá hơn. Hệ thống thoát nước hoàn toàn bị phá hủy. Một nửa thành phố chìm trong nước mưa. Những tin tức này khiến tôi sợ hãi. Điều này có ý nghĩa gì? Có nghĩa là cơn mưa thực sự quá mạnh mẽ. Các thành phố kinh tế lớn trong nước đang bị ngập. Lãnh đạo trên cao chắc chắn không còn thời gian để giúp chúng tôi ở Ngọc Thành. Cơn mưa hiện tại chắc chắn là bất thường. Không thể giải thích bằng lý thuyết thông thường. Đây có thể là một sự kiện tận thế. Tôi không thể ngừng suy nghĩ lo lắng. Nếu mưa kéo dài vài tháng hoặc thậm chí một năm, tôi sẽ làm gì? Cha mẹ tôi sẽ làm gì? Tôi lập tức gọi điện cho cha mẹ. Vẫn còn tín hiệu. Cha tôi lo lắng. Đồ đạc, thời tiết này không bình thường đâu. Chắc phải lên núi thôi. Núi Vũ Lương cao hơn 2.000 mét đấy. Có hang động để trú. Bố tôi bình thường rất mạnh mẽ, nhưng lần này lại muốn lên núi. Ông thật sự sợ rồi, có lẽ là làng bị ngập. Tôi lo lắng vô cùng. Hôm kia đã bị ngập rồi. Lũ đất đá đã cuốn trôi một nửa ngôi làng, nhiều người đã chết. Giọng cha tôi có vẻ như sắp khóc. Tôi hoảng hốt. Lẽ ra ông phải nói sớm hơn. Ông lo lắng sao không nói cho tôi? Phía bên đó của bạn cũng không dễ chịu gì. Tôi đã xem tin tức rồi. Bên các bạn có rất nhiều người bị bệnh phải nhập viện. Bạn nhanh chóng lên tầng cao đi. Bố tôi luôn lo lắng cho tôi. Tôi bảo tôi đã ở tầng 31 rồi. Các bạn tập hợp dân làng lại, mang theo đồ ăn uống rồi nhanh chóng lên núi Ngũ Lương mà tránh. Bố tôi nói được. Lại đề nghị, đồ đạc này, bạn cũng nên tìm cơ hội lên núi Ngũ Lương đấy. Đó là ngọn núi cao nhất ở Ngọc Thành. Cho dù thế nào cũng không thể bị ngập. Câu nói này khiến tôi bừng tỉnh. Đúng rồi, sao tôi lại ngu ngốc thế? Nếu lên núi Ngũ Lương, vào trong hang động, với độ cao 2.000 mét, lũ lụt cũng không thể ngập được. Hơn nữa, núi Ngũ Lương là khu du lịch. Có bậc thang lên núi, trên đỉnh và giữa núi có các công trình. Rất thích hợp để trú ẩn, nhưng bây giờ tôi không thể đi được. Mọi nơi đều bị ngập, không có thuyền thì không thể rời đi. Hơn nữa, tòa nhà của tôi ở tầng 31 cũng cao hơn 100 mét. Nước mưa muốn ngập tới tầng 31 chắc sẽ hơi khó. Trừ khi mưa thật sự kéo dài hơn vài tháng, tôi đã làm cho bố yên tâm. Tôi tạm thời không sao. Nếu có cơ hội, tôi cũng sẽ chạy lên núi Ngũ Lương. Cúp điện thoại, tôi cảm thấy đã rất mệt mỏi. Lo lắng quá mức và sự sợ hãi khiến tôi cảm thấy choáng váng. Tôi nấu chút đồ ăn. Ăn no xong tôi chui vào chăn. Tối nay chắc chắn là một đêm không ngủ. Trong tòa nhà ồn ào, tôi cảm thấy rất mệt mỏi. Nghe tiếng ồn lớn tôi dần chìm vào giấc ngủ. Tuy nhiên tôi bị ác mộng đánh thức. Tai tôi dựng lên, lập tức tôi nghe thấy tiếng mưa dữ dội. Tiếng mưa như tiếng thét của thiên nhiên, kèm theo tiếng gió gào thét ập đến, đánh mạnh vào cửa sổ. Tôi ra khỏi phòng khách, rồi bất ngờ ngừng lại, bởi vì phòng khách đã đầy nước. Một góc trần nhà đang bị rò rỉ nước. Khe cửa sổ cũng không ngừng bị nước mưa thấm vào. Đây chính là nhược điểm của các tầng cao. Dưới cơn mưa lớn như thế này, căn hộ trên tầng cao mà không bị rò rỉ nước. May mà hệ thống thoát nước của căn nhà này khá tốt. Nước mưa không thể tích tụ quá nhiều. Chỉ là nhìn thấy thôi, khiến người ta cảm thấy bực bội. Tôi đã chuyển hết đồ ăn sang nơi khác. Tất cả đều được mang vào phòng ngủ, để tránh bị ướt. Còn phòng khách thì tôi không thể quản lý được, cũng chẳng thể. Nhìn vào nhóm chủ sở hữu, mọi thứ đã trở nên hỗn loạn. Đói quá, nhà ai có đồ ăn tôi sẽ mua với giá cao. Gạo nhà tôi đã bị ướt hết rồi. Nhìn căn nhà 200 triệu của tôi bị ngập nước thế này. Cảm ơn hàng xóm tầng trên đã cưu mang gia đình tôi. Cảm giác hỗn loạn và đau buồn tràn ngập trong nhóm. Dù vậy mọi người vẫn đang giúp đỡ nhau. Đáng lẽ phải cứu giúp. Nhìn họ yêu thương nhau. Trong lòng tôi lại nảy sinh một ý nghĩ. Nếu cơn mưa này kéo dài qua tháng sau, hay 2 tháng, 3 tháng, liệu mọi người còn yêu thương nhau không? Thiếu thốn thực phẩm, nhà cửa ẩm ướt, người bệnh đầy dẫy. Đến lúc đó cả tòa nhà chắc chắn sẽ trở thành một cái chợ. Tôi thừa nhận mình thật ích kỷ, thật sự rất vô đạo đức. Nhưng tôi thật sự sợ, tôi sợ mặt tối của con người sẽ bùng nổ. Vì vậy tôi lại chạy ra khỏi phòng khách, dẫm lên nước mưa để kiểm tra cửa khóa. Sau đó tôi đã đẩy tủ và bàn vào cửa, chặt chẽ đẩy cửa.
Tôi phải đảm bảo an toàn tuyệt đối. 3 ngày liên tiếp, cho đến khi mất điện, cũng không ai đến gõ cửa. Mặc dù tầng 31 đã có không ít người đến, nhưng họ đều vào nhà người khác để tránh bão. Trong khi cơn mưa càng lúc càng lớn, cảnh báo đỏ đã không còn đủ để miêu tả. Bộ phận quản lý cũng không có động tĩnh gì, có lẽ phòng quản lý cũng đã bị ngập. Sau khi ăn trưa, tôi nghe thấy tiếng khóc ngoài cửa. Tầng 2, tầng 3 đều bị ngập, nhà tôi thật đáng sợ. Tôi thấy tầng 4 cũng sắp bị ngập. Dựa vào mực nước này, chắc chắn các cơ quan chính phủ trong thành phố cũng đã bị ngập. Mẹ tôi sắp chết đói rồi. Ai có thức ăn không? Bầu không khí tuyệt vọng lan rộng, nhanh hơn cả mưa. Lại thêm 3 ngày nữa trôi qua, cơn mưa lớn đã kéo dài nửa tháng rồi. Chỉ có ngày tôi tích trữ đồ là mưa ngừng, còn lại thì cứ mưa suốt. Tôi trốn trong phòng ngủ không dám ra ngoài. Cả phòng khách giờ đầy nước. Hệ thống thoát nước không thể chịu đựng nổi nữa. Tôi lấy điện thoại ra mở ứng dụng thời tiết, nhưng tôi phát hiện không thể cập nhật được nữa. Tin tôi trùng xuống. Mạng đã hoàn toàn mất. Giờ điện thoại và mạng đều mất. Mọi người đều trở thành những con côn trùng đáng thương vật vờ trong cô đơn. Bỗng ngoài cửa vang lên tiếng hét lớn. Trời ơi, đó là gì vậy? Là sóng thần, sóng thần. Sau 30 ngày trời nóng oi à? Trời cuối cùng cũng mưa rơi lất phất. Mọi người đều vui mừng khôn xiết, nhưng không ngờ cơn mưa này sẽ kéo dài cả năm. Lũ lụt đến rồi, chạy đi. Còn ai đó cũng thấy cảnh đó và hét lên. Họ ở hành lang tầng 31. Từ chỗ của họ nhìn ra ngoài cửa sổ, họ có thể nhìn thấy phía bắc. Vì địa thế phía bắc cao hơn nhiều và có núi cao, sông lớn. Tôi lập tức nhận ra là do lũ lụt từ núi phía bắc gây ra sóng thần trên đất liền. Những tòa nhà cao ở khu trung tâm sẽ phải đối mặt với cú va đập khủng khiếp từ lũ núi. Lũ lụt đến rồi, từ phía bắc với độ cao vách đá đổ xuống, chảy vào khu trung tâm phía nam. Tôi không thể nhìn thấy lũ trong nhà, nhưng tôi đã nghe thấy tiếng sóng gầm ghê rợn. Tiếng động ầm ầm của những con sóng khổng lồ, kèm theo tiếng vỡ vụn của các tòa nhà trên đường đi. Tiếng đó càng lúc càng gần, giống như một con quái vật cổ xưa đang lao tới, làm cho người ta rùng mình. Chết rồi, tòa nhà này có thể bị cuốn trôi không? Dù sao thì toàn bộ tòa nhà chắc chắn sẽ bị thiệt hại nghiêm trọng. Sức phá hoại của lũ lụt không kém gì động đất. Tôi chạy vào phòng ngủ, khóa chặt cửa, rồi chui vào dưới gầm bàn. Tôi chỉ biết cách trốn động đất, chứ không biết làm sao để trốn lũ. Vì vậy, phản ứng bản năng của tôi là chui dưới bàn. Còn cách khác, tôi không thể nghĩ ra. Tôi chỉ có thể cầu nguyện tòa nhà có thể chịu đựng. Tiếng gió gào thét ngoài cửa càng lúc càng gần. Còn có tiếng bước chân lộn xộn và tiếng la hét. Nhanh lên, nước lũ cao quá rồi. Đi lên các tầng trên, đừng trốn ở tầng dưới. Chạy lên trên tầng 20 trở lên. Trốn trong nhà không có tác dụng đâu, phải lên tầng cao. Một số người thông minh vội vã chạy lên trên. Điều này cũng gián tiếp cho thấy nước lũ quá cao rồi. Lũ từ phía bắc chắc chắn không thua kém một trận sóng thần kinh hoàng. Nó sẽ nhấn chìm tất cả mọi thứ trên đường đi. Toàn bộ khu vực thành phố sẽ biến thành biển cả. Lúc đó, tòa nhà của chúng ta sẽ không chỉ có tầng 5 bị ngập, tầng dưới chắc chắn sẽ bị nhấn chìm. Ai còn ở lại tầng thấp chắc chắn sẽ tự tìm đường chết. Đột nhiên một tiếng động lớn vang lên. Tôi như bị một chiếc búa lớn đánh vào lưng. Cả người tôi đổ về phía trước. Đầu tôi đập vào tường. Trong cơn choáng váng, vô số tiếng va đập ầm ầm vọng đến. Lũ lụt đến rồi. Tiếng la hét bên ngoài không ngừng. Nhiều cư dân vẫn ở trong hành lang, bị lũ cuốn trôi đi đâu mất. Họ quá chậm rồi. Có thể họ đi cầu thang từ tầng 1 lên, không kịp trốn vào nhà người khác rồi. Giữa vô số tiếng la hét, tòa nhà rung chuyển dữ dội. Tiếng răng rắc từ bức tường, nhiều mảnh gạch rơi xuống. Vô số vết nứt xuất hiện. Trần nhà trong phòng khách có vẻ đã nứt. Tôi giữ chặt góc tường. Trong cơn sợ hãi, tôi ngửi thấy mùi bùn vào tới tầng 31 rồi. Nhà tôi giờ ngập ngụa trong nước bùn vàng, lẫn trong đó là đủ loại mùi thối rữa. Tôi nghĩ chết rồi. Nước lũ cao như vậy đã cuốn tới tầng 31, chắc chắn tôi sẽ bị nhấn chìm.
Tuy nhiên, trời không quá tàn nhẫn với tôi. Ngoài những đợt sóng nước cuốn vào, không có sóng lớn nào ập đến. Những cơn sóng dữ dội không tràn vào. Có nghĩa là nước lũ không thể nhấn chìm tầng 31. Có thể nó đã nuốt chửng tầng 20. Đuôi của nó cuốn tới tầng 31. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng chưa kịp yên tâm, lại có một tiếng động lớn vang lên. Tòa nhà rung lắc mạnh. Cả tòa nhà như đang chao đảo. Tôi rõ ràng cảm thấy cơ thể mình đang trượt về phía bên phải. Toàn bộ tòa nhà đang nghiêng. Không còn nghi ngờ gì nữa, chắc chắn là cơn lũ đã làm hỏng cấu trúc của tòa nhà. Nó có thể đã làm hư một cột trụ bên phải của tòa nhà, hoặc có thể đã tạo ra một lỗ lớn ở bên phải của tòa nhà. Sự nghiêng của tòa nhà cho thấy nó không ổn. Việc tôi ẩn nấp ở tầng 31 cũng vô ích, bởi vì cơn lũ cuối cùng sẽ làm sập tòa nhà. Tiếng thét vẫn không ngừng. Tôi nghe thấy một người phụ nữ trong khu phố la hét cầu cứu. Tòa nhà sẽ sập mất. Cứu tôi với, tôi không thể động đậy được. Tôi chỉ biết thu mình dưới bàn, giả vờ như không thấy gì. Nhưng trần nhà đang phát ra tiếng động. Âm thanh như là bê tông thép đang nổ tung. Chắc chắn là sự nghiêng của tòa nhà đã ép trần nhà. Tôi thật xui xẻo. Trần nhà trên đầu tôi sắp vỡ rồi. Ngay lập tức, một tiếng cắc vang lên. Một vài viên đá vụn rơi xuống. Tiếng vỡ ngày càng nhiều. Khoảnh khắc sống còn. Cuối cùng tôi cũng có chút dũng khí. Tôi phải rời khỏi đây. Tôi không dám mạo hiểm. Nếu cả trần nhà đổ xuống, tôi sẽ bị mắc kẹt ở đây. Thậm chí có thể chết ngay tại chỗ. Tôi lao ra ngoài. Tất cả đồ đạc của tôi đều ở trong phòng ngủ. Nhưng lúc này, tôi chỉ có thể nắm một chiếc hộp lớn và bỏ ra ngoài. Khi tôi vừa bò đến cửa, trần phòng ngủ đã sập xuống, lộ ra một cái lỗ lớn. Nước mưa ồ ạt đổ vào. Tôi cảm thấy sợ hãi. Tôi bò đến phòng khách. Phát hiện trần nhà ở một góc phòng khách cũng bị vỡ. Nước mưa hòa lẫn với dòng nước lũ vàng vọt, làm cho phòng khách biến thành một bãi rác. Chỉ có một điều may mắn là cửa chính không bị đập mở. Nước chỉ có thể chui vào qua khe cửa. Hơn nữa, mực nước không cao đến tầng 31. Tôi an toàn hơn rất nhiều so với những người ở tầng dưới. Tôi dùng hết sức bò đến cửa. Tựa vào tường ngồi xuống. Toàn thân tôi ướt sũng. Tầm nhìn mờ nhạt. Mũi tôi ngập đầy mùi hôi thối. Chiếc hộp mà tôi nắm chặt vẫn còn nguyên vẹn. Đây là tài sản duy nhất tôi có thể cứu được. Hộp chứa những thức ăn đơn giản, nước và một số thuốc. Tôi không phải cố tình mang chúng theo, mà chỉ có thể mang chúng. Không thể mang gì khác nữa. Âm thanh nổ vang không rõ từ đâu, cắt ngang tiếng nước lũ. Tòa nhà lại nghiêng thêm vài độ. Trần nhà vỡ. Đồ đạc làm sao bây giờ? Hoàn toàn không thể làm gì. Tôi như một người sắp chết, lấy chiếc hộp của mình, chú ý tới những vết nứt trên trần. May mắn là không có đá rơi trúng chỗ tôi. Một nửa chân phòng khách đã hoàn toàn vỡ ra. Trên cao là bầu trời trắng xóa và mưa như chút, giống như miệng quái vật. Tôi không dám nhìn thẳng. Bầu trời như thế này khiến tôi khó thở. Tôi chỉ có thể nhìn đi chỗ khác, lấy hết can đảm nhìn ra bầu trời mưa ngoài trần nhà. Đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Trời hình như thiếu gì đó. Trong cái trắng xóa ấy, lẽ ra phải là cơn mưa to mà tôi sợ nhất. Định nhìn kỹ, không có mưa. Cái trắng xóa đã ngừng lại. Mưa to đã dừng lại. Tôi không thể tin nổi. Mới vừa rồi còn mưa như chút, vậy mà giờ lại dừng. Sau 30 ngày nắng nóng, cuối cùng trời cũng mưa rả rích. Mọi người đều vui mừng. Nhưng ai ngờ cơn mưa này lại kéo dài suốt cả năm. Mưa đã dừng, mưa đã dừng. Tiếng hò reo vui mừng từ nhà bên cạnh, sau đó lan ra toàn tòa nhà. Mưa thật sự đã dừng. Dù lũ vẫn lớn, nhưng mưa đã dừng. Tôi không thể không vui mừng. Tôi đã nghĩ mình chắc chắn chết rồi. Kết quả là ông trời đã cho tôi hy vọng. Tôi thử đứng dậy, phát hiện ra rằng tòa nhà mặc dù bị nghiêng, nhưng cơ bản là vẫn ổn. Cộng với cú va đập mạnh nhất của lũ đã qua, tòa nhà đã vượt qua. Hai niềm vui đến cùng lúc. Tôi đi đến cửa sổ, lại nhìn ra bầu trời bên ngoài. Thật sự không có mưa nữa. Dưới tầng 20, lũ đã tràn qua, nhìn có vẻ nhẹ nhàng hơn nhiều. Không sao rồi, không sao rồi, chúng ta vẫn sống sót. Những người hàng xóm đều đứng bên cửa sổ và hét lên, cùng nhau động viên nhau.
Vì tầng 31 là tầng cao nhất, nên mỗi phòng đều có nhiều cư dân từ các tầng dưới đến. Chúng tôi ở tầng 31 rất náo nhiệt. Tôi nghĩ, hóa ra xung quanh có nhiều người như vậy. Một khoảnh khắc tôi bất ngờ bị ảnh hưởng. Không thể diễn tả cảm giác này. Con người thật là loài động vật sống theo bầy. Sau đại họa, nghe tiếng kêu của hàng xóm, tôi cảm thấy một chút ấm áp. Khát khao sống sót lại càng mạnh mẽ trong tôi. Tôi phải đi lên núi Ngũ Nương. Bây giờ chắc chắn chưa an toàn, vì chuyện mưa ngừng giữa chừng đã xảy ra rồi. Chỉ là ông trời đang nghỉ ngơi thôi. Chừng nào bầu trời vẫn còn mù mịt. Tôi không tin cơn mưa thực sự đã dừng. Tôi phải rời khỏi đây. Ngũ Nương Sơn là đích đến của tôi. Tôi đã nghĩ về nó từ lâu. Chỉ là không thể đi được. Giờ đây, lũ lụt cuồn cuộn, dường như lại không thể đi được. Nhưng nếu mưa ngừng, có lẽ lũ sẽ lắng xuống ít nhiều. Chỉ cần có một chiếc thuyền, tôi có thể đi theo dòng nước, hướng về Ngũ Nương Sơn phía đông nam. Chỉ cần tôi đến được Ngũ Nương Sơn trước khi mưa lại rơi, tôi sẽ sống sót. Tôi đã quyết tâm. Khát khao sinh tồn của tôi chưa bao giờ mạnh mẽ như vậy. Tôi cũng hiểu rằng không thể trốn một mình. Trốn như vậy chỉ có đợi chết. Con chó sống bao nhiêu ngày thì cuối cùng cũng chết. Giờ tôi phải dựa vào sức mạnh của cộng đồng. Nhà ai có thuốc hạ sốt? Con tôi đã sốt cao 2 ngày rồi. Giờ còn nặng hơn. Bỗng dưng ngoài cửa truyền đến tiếng khóc. Có người đang gõ cửa từng nhà cầu xin. Tầng 31 trở nên ồn ào. Rất nhiều người chạy ra ngoài xem. Tôi là bác sĩ, nhà tôi có thuốc. Nhưng nhà tôi ở tầng 15, nó đã bị ngập. Tôi đã uống mấy ngụm nước đỏ, cảm thấy đau bụng dữ dội. Ai có thuốc giảm đau? Họ tụ tập lại với nhau, vẫn nghĩ đến việc giúp đỡ nhau. Nhưng lực lượng quá hạn chế. Tầng dưới cũng có nhiều người lên, cầu xin thức ăn, cầu xin thuốc men rất nhiều. Toàn bộ tòa nhà ngập tràn mùi thối rữa. Đây có thể là dấu hiệu của dịch bệnh lây lan. Lũ lụt mang đến quá nhiều sáu khuẩn. Và tòa nhà của chúng ta đã mất quá nhiều người. Có bao nhiêu xác trong các căn hộ dưới tầng 20? Tôi đi đến gần cửa, lắng nghe những âm thanh từ mọi người. Trong lòng cảm thấy xót xa trước thảm họa này. Sức mạnh của một người nhỏ bé biết bao. Khi mưa bão lại đến, mọi mặt tối của nhân tính đều trở thành vô nghĩa. Tất cả mọi người đều sẽ chết. Chúng ta phải đoàn kết lại để tự cứu lấy mình. Tôi có thuốc, tôi mở cửa bước ra. Mọi người nhìn về phía tôi, có chút ngạc nhiên. Sao trong nhà này lại có ngươi? Tôi không trả lời, mở chiếc hộp thuốc ra. Bên trong có nhiều loại thuốc thông dụng, do bảo quản tốt. Những loại này đều vẫn có thể dùng. Một người đàn ông cao lớn đứng bên cạnh lên tiếng. Có thuốc là tốt rồi. Tôi sẽ cho con tôi uống amivosofen. Tôi nhìn anh ấy. Anh ấy cười với tôi là bác sĩ của bệnh viện nhân dân. Không sao đâu, chào bạn. Tôi gật đầu chào lại. Tôi tên là Chí Nhất Đoàn. Bên cạnh một ông lão đột nhiên đưa cho tôi một chiếc bánh mì bẩn thỉu. Cô gái, cô ăn đi, thuốc của cô thật kịp thời. Tôi vừa khóc vừa cười, nhưng trong lòng tôi không phản cảm. Vào lúc này, dù là ích kỷ hay vĩ đại, cũng chỉ là muốn sống. Chúng ta phải sống sót. Tôi nói tiếp, chúng ta phải rời khỏi đây. Mưa bão chắc chắn sẽ quay lại. Chúng ta không thể chỉ ngồi đợi mà hy vọng nó dừng lại. Mọi người nhìn tôi với vẻ mặt thay đổi. Tôi cảm thấy họ đều đoán được. Mưa bão chắc chắn sẽ quay lại. Nhưng không ai muốn nói ra. Không sao, chúng ta chắc chắn không thể chỉ ngồi đó. Bạn có kế hoạch gì không? Tìm một chiếc thuyền và đi đến Nam Dương Sơn. Nhân lúc mưa tạm dừng, đi theo dòng nước về phía đông nam, về phía Nam Dương Sơn. Dùng con thuyền, chúng ta có cơ hội đến được Nam Dương Sơn. Tôi nói ra suy nghĩ của mình. Mọi người nhìn nhau, tất cả đều hứng khởi. Tất nhiên cũng có người do dự. Hơn 20 km đấy, và trên đường còn nhiều chướng ngại vật. Mặc dù nước lũ đã giảm chút ít, nhưng đây không phải là sông. Còn nếu như đột ngột mưa lớn thì sao? Những lo lắng này là hoàn toàn có thể hiểu được. Tôi cũng đã nghĩ qua, nhưng nếu không đi, ở lại đây chắc chắn sẽ chết. Không vấn đề gì, nói rõ đi. Tòa nhà đã bị nghiêng rồi. Chỉ cần mưa lớn xuống, nước lũ mà dâng lên mạnh, tòa nhà chắc chắn sẽ sụp đổ. Hơn nữa chúng ta không có thức ăn nữa. Dù có thể trốn trong tòa nhà, cuối cùng cũng sẽ chết đói. Tha thử một lần, không vấn đề gì, nói rõ là được. Anh ấy cùng suy nghĩ với tôi. Đây là một cặp sinh đôi đứng lên. Chúng tôi là vận động viên thể thao.
Chỉ cần có thuyền, chúng tôi có thể điều khiển. Vậy vấn đề duy nhất là cần thuyền. Trên thượng nguồn của sông Gia Lăng có xưởng đóng thuyền, cũng có nhiều thuyền đánh cá. Nước lũ từ đó mà đến, chắc sẽ có thuyền trôi xuống. Chúng ta đi xem phía bắc tòa nhà xem có thể vớt được thuyền không. Một người đàn ông đưa ra ý tưởng. Quả thật có một chiếc thuyền nằm ở đó. Có thể là ở tầng 21, tôi cũng đi xem thử. Thấy chiếc thuyền cũ đó. Đó là một chiếc thuyền đánh cá, dài chỉ khoảng 10 mét. Đã khá hư hỏng, nhưng không chìm. Có nghĩa là cấu trúc chính vẫn còn vững chắc. Một chiếc thuyền chưa đủ. Chúng ta tiếp tục tìm xem liệu còn thuyền nào nữa bị trôi xuống không. Không vấn đề gì, tôi làm lãnh đạo. Cũng vẫy tay. Phụ nữ và trẻ em ở lại ẩn nấp ở tầng 31. Những người đàn ông trẻ đi cùng tôi xuống dưới. Chúng ta phải giữ thuyền, sửa chữa lại. Cố gắng vào sáng mai sẽ xuất phát. Tôi về nhà và chờ đợi. Đêm dài bắt đầu. Tâm trạng tôi rất bất an, lúc nào cũng nhìn lên trời, sợ mưa lớn đột ngột đến. May mắn là sáng hôm sau, mưa không đến.